Các bạn nha, mình hôm trước mình có đăng cái video sửa chữa cái bếp ga mà nó có cái hiện tượng lửa yếu á các bạn. Thì mình đã nhận được rất nhiều cái phản hồi cũng như lượt xem và chia sẻ của các bạn. Thì hôm nay mình chia sẻ với bạn thêm cái cách để mà khắc phục triệt để luôn cái hiện tượng này mà các bạn không cần phải sử dụng đồ để thay thế. Thì các bạn thấy cái bếp ga của mình á, nó rất là cháy, lửa rất là lớn luôn nha các bạn. Thì các bạn tháo cho mình cái nắp ha. Các bạn tháo luôn cái cùm này ra cho mình này. Đó, cái cùm đây. Hôm trước thì mình cũng chia sẻ với bạn là cái cách là mình tháo cái phần này ra để mình vệ sinh cái phần đầu ống này các bạn, nó sẽ dính cặn đó. Thì hôm nay mình chia sẻ với bạn cái cách nữa mà khắc phục triệt để luôn các bạn nhé. Thì các bạn tháo cái cụm ga này ra cho mình nè, ga đến đây ha, cụm đánh lửa các bạn tháo cái phần đó ra cho mình nhé. Ở trên tay mình đây các bạn này, các bạn thấy mình đã tháo ra hai cái cụm này. Thì hôm trước mình có chia sẻ với các bạn là dùng cái tăm bông hoặc cái cây tăm để các bạn vệ sinh cái phần ống ga nha các bạn. Thì hôm nay những bạn nào chưa có hiểu rõ thì mình sẽ chia sẻ với các bạn. Nếu mà các bạn kêu thợ tới, người ta sẽ kêu mình thay cái ống này, thì cái cụm lửa này nó sẽ ra cái như thế này ha. Đó các bạn, đây mình sẽ lấy cho các bạn. Nó sẽ có một bên hai ống và một bên một ống như thế này Thì nếu như trường hợp cái này nó reset quá mà các bạn muốn thay thế mới thì các bạn mua cái cùm này, nó sẽ tặng cho luôn cái phần đánh lửa này nha các bạn. Còn nếu các bạn mua phần đánh lửa không, người ta cũng có nơi người ta cửa hàng bán. Nếu như các bạn không muốn mua mà các bạn muốn sửa chữa thì các bạn sẽ tháo ra, mình sẽ chia sẻ với các bạn luôn, nó không có hư hỏng gì đâu các bạn ơi. Thì các bạn để ý ha, các bạn coi này, cái phần ở phía trong này nó rất là dơ này. Đó, ga nó sẽ đi lên qua cái ống này nha các bạn. Đây trường hợp là mình mở này. Đó, khi mình mở này thì các bạn sẽ thấy những cái đường ống nó như thế này, nó thông lên ra cả hai đường ga lên đây và đường ga lên chỗ phần đánh lửa này các bạn ha. Thì ở đây các bạn thấy nó có cái cơ cấu là có hai con ốc này, thì các bạn tháo ra vệ sinh cái phần bên trong này luôn nha các bạn, để tình trạng ga mà khi các bạn mở nó không có bị nghẹt ở chỗ này. Thì các bạn thấy này, các bạn thấy nó có cái lỗ ở đây này các bạn này. Đó, nó thông luôn này các bạn này, nó rất là bẩn này, kinh khủng không các bạn này, quá kinh khủng luôn. Thì nếu mình vệ sinh như vậy không thì nó cũng chưa có sạch lắm thì các bạn sẽ tháo cái phần này ra luôn nha các bạn. Thì trước khi tháo các bạn, bây giờ mình đang ở chế độ là mình mở đúng không, thì mình sẽ nhớ cái vị trí này là vị trí đóng. Thì lát nữa các bạn cũng xoay cái vị trí đóng này y như vậy cho mình. Đấy, các bạn dùng tua vít ha, mình mở ra này, mình vệ sinh hết cái phần bên trong luôn các bạn. Lúc trước mình làm video thì mình cũng chia sẻ vui vui với các bạn thôi, nhưng mà mình cũng nhận được rất là nhiều cái phản hồi của các bạn, cho nên hôm nay mình làm video chi tiết luôn. Thì khi mà các bạn mở ra nó sẽ được như thế này nha các bạn con này con ốc thôi, không có thao hết. Lát nữa mình sẽ gắn lại y chang vậy phần con ốc này mình sẽ giữ vậy. Các bạn nhớ cái vị trí này ở giữa ha. Rồi cái vị trí này cũng nằm ở chính giữa như thế này. Cái phần dơ là cái phần này là các bạn này, các bạn tháo cái con lông đèn này ra và các bạn vặn này. Đó, các bạn sẽ thấy không, nó rất là dơ ở phía trong này. Và ở cái phần dơ này thì các bạn có thể lấy dùng vải lau, hoặc là các bạn đi rửa trực tiếp luôn cũng được nha các bạn. Đây các bạn thấy nó dơ như thế này này, vì đây nó sử dụng cái bạc thau các bạn, nó sử dụng bạc thau cho nên nó không có ảnh hưởng gì đâu. Khi các bạn rửa thì không có ảnh hưởng gì nha các bạn. Nó rất là dơ luôn các bạn ơi. Phần trong ống này này. Đó, khi các bạn xoay ga, xoay cái núm vặn để mình đánh lửa thì ga nó sẽ được đi cái lỗ này các bạn, nó sẽ thông lên cái phần trên này. Đó, thì sau mười mấy năm sử dụng rồi các bạn, nó vẫn như mới thôi, nó không có hư cái này nha các bạn. Nó có chăng nó hư là nó hư cái phần này này, hư cái điếu ga này các bạn này, thì nó bị reset nước nó xuống phần này thôi, chứ còn nó không có hề hư cái phần lửa này nha các bạn. Giờ mình sẽ mang đi rửa nha các bạn này.
Rồi sau khi mà các bạn đã rửa sạch sẽ như vậy thì các bạn dùng cái khăn các bạn thấm cho nó khô cái phần trong này nha các bạn, không cho nước nó vô nha. Các bạn thấy nó rất là dơ luôn các bạn. Ga nó sẽ thông lên cả phần trên này luôn nè. Đó, được thì mình cũng cho cái khăn nhỏ nhỏ các bạn nhét nó vô trong phần trong này này để mình vệ sinh luôn cái phần ống này ha, cho nó sạch sẽ luôn các bạn. Đó, nó rất là dơ. Rồi cái phần này phần gió nha các bạn. Rồi mình có thể dùng miệng mình thổi thổi hoặc cái ống bơm các bạn thổi cho nó thử coi cái hơi nó ra được nhiều chưa. Rồi nó rất là thông rồi các bạn ha. Rồi bây giờ các bạn tiến hành là lắp ráp này thôi là xong. Thì cái phần này nha các bạn, hồi nãy mình đã để đúng vị trí này ha, thì các bạn để y như vậy cho mình. Các bạn thêm một chút xíu dầu máy các bạn, đừng cho nhớt nha các bạn, nó bẩn lắm. Các bạn cho xíu dầu máy cũng được ha, cho nó trơn thôi, đỡ cái mòn cái thau này ha. Đó, đúng vị trí giữa này nha các bạn. Vậy nhá. Rồi đúng vị trí này nha các bạn. Rồi mình sẽ tiến hành là bắt ốc vô là xong. Siết vô cứng cho mình nha, siết cứng để ga nó không bị xì phần này ha. Các bạn khoan nó siết cứng một bên, các bạn siết đều hai bên cho mình. Đó, bây giờ các bạn siết cứng vô nè. Đó, rồi siết cứng tay vô nha các bạn. Rồi ok, rồi các bạn thử ha. Xong ha các bạn ha. Các bạn thấy khi mình không đóng ha thì nó sẽ kín này. Đó, khi mình để cái ở chế độ này nó kín ha. Nhưng mà khi mình mở các bạn, khi mình mở này, nhấn vô này. Đó, đó, khi mình mở như vậy á thì nó sẽ thoáng ha, thông thoáng cái phần này. Rồi như vậy thì cái bộ đánh lửa của bếp ga này mình đã khắc phục thành công. Giờ tiếp tục đến cái phần này cũng vậy, các bạn dùng tua vít ha, mở con ốc này ra này các bạn. Các bạn cũng nếu mà mình không ráp quen cái này thì có thể là mình sẽ không đánh được lửa nha các bạn. Đây, mình sẽ mở ra mình chia sẻ thêm cho các bạn nhé. Nào, ở cái phần này các bạn thấy không, cái phần này này, phần chốt gài này các bạn này, nó sẽ đánh vào cái búa này, nó sẽ đánh vào cái búa này để nó tạo ra lửa này. Đây các bạn không tin các bạn thấy nè, cái phần này ha, cái phần này nó sẽ gài vô này, phần này nó sẽ gài vô đây ha, và các bạn bật cho nó, khi vào các bạn mở bếp á nó sẽ như vậy, và khi mình thả ra này, thả cái nút vặn á, nó sẽ đánh lửa này, các bạn nghe đó, đó thì sẽ tạo ra lửa đây, đơn giản vậy thôi các bạn ha. Thì khi các bạn tháo ra vệ sinh thì các bạn cũng nhớ lưu ý những cái ráp đúng như thế này, tức là cái phần búa này nó phải đánh vô đây, đánh gài vô đây ha, vì mình vặn vậy mà. Đó, rồi như vậy thì phần này sẽ ngửa lên nha các bạn, và cái phần này cũng vậy này, để thẳng đứng nè. Đó, và đến cái phần cái chốt gài á thì các bạn để như vậy là đúng rồi. Ok, đó mình sẽ cho như vậy ha các bạn, và mình sẽ tiến hành là ráp vô thôi. Đó, các bạn siết chắc tay chỗ này là được nha các bạn. Khi mà cái bộ chia lửa này lâu ngày các bạn không tháo ra nó sẽ rất là cứng, các bạn sẽ phải dùng lực một nhiều chút xíu nha các bạn thì mới tháo nó được ra nha. Đó, các bạn chỉ chắc như vậy. Cái phần này á, đó như vậy
Cái phần điếu này các bạn ha, các bạn có thể nếu mà nó teng quá, nó ra teng nhiều quá thì các bạn thay. Còn mà cái phần điếu nó còn tương đối ok thì như cái này mình sẽ thay nha các bạn. Mình sẽ đặt cái ống inox nó khoảng hai cái điếu nó khoảng tầm 4-50 ngàn thôi các bạn. Thì các bạn nên thay cái ống điếu này luôn nha các bạn, bằng inox á, để cho nó khỏi ra teng ha. Vì cái teng nó sẽ xuống đây và vô tình nó sẽ lọt vào cái phần ống này, lâu ngày nó sẽ bị reset và nó ra những cái ba dơ ở chỗ này các bạn nhé. Thì nếu trường hợp bếp ga nhà các bạn mà các bạn mở ga mà nó bị yếu thì các bạn cứ làm như cách này cho mình, chắc chắn sẽ thành công nha các bạn. Rồi mọi ý kiến đóng góp các bạn để lại phần comment giúp mình. Xin chào tạm biệt các bạn nha.